Để tìm được viên ngọc, các bạn trẻ phải trải qua 3 ngày thử thách cả về trí tuệ lẫn thể chất. Trong ngày đầu tiên, các nhóm đã trải qua một hành trình khá dài trên đất liền nhưng khá suôn sẻ. Ngày thứ hai là một hành trình trên các đảo. Nhiều nhóm lúng túng với các tọa độ nên đã dùng quyền trợ giúp là hỏi ban tổ chức. Và hôm nay ngày thứ ba cũng là ngày cuối cùng của hành trình đến với Mắt Bảo. Những mật thư, những ngôn ngữ cổ, những bản đồ tiếp tục làm các đội căng thẳng hơn. Đội nào sẽ khám phá được bí mật đã cất giữ 500 năm trước? Đội nào sẽ mang trên vai sứ mệnh cao cả trả viên ngọc về lại nơi cần có nó và đặt chiếc chìa khóa khóa lại hành trình đến với Mắt Bảo lần này? Câu chuyện 1001 điểm đến thú vị hôm nay sẽ cho các bạn câu trả lời đó. Ban tổ chức phải thức gần như cả trắng đêm để mà tiếp nhận được những câu trả lời của các bạn. Các bạn nào có câu trả lời đúng và sớm nhất thì sẽ có lợi thế xuất phát trong ngày hôm sau. Các bạn sẽ phải tìm ra vị trí, điểm đến của mình. Sau đó các bạn sẽ phải tìm ra phương tiện để di chuyển qua một cái hòn đảo khá hoang sơ. Có một điều rất là đặc biệt là cái kho báu cuối cùng. Thì kho báu cuối cùng này nó sẽ phải được mở theo một cách cũng rất là đặc biệt. Và các bạn cũng phải sâu chuỗi hết tất cả những cái mật thư từ đầu hành trình cho đến cuối hành trình, cũng như đọc kỹ câu chuyện thì các bạn mới có thể tìm ra được cái lời giải cho được cái kho báu cuối cùng. Bởi vì có thể đội đó đến và tìm được kho báu nhưng mà chưa chắc là đội có thể mở ra được, thì đó là một cái điểm nhấn hoặc là một nút thắt rất là quan trọng như vậy. Có những đội thật sự về trước trong ngày 1, ngày 2 nhưng cũng chưa chắc đội đó là sẽ chiến thắng. Tất cả đều là một cái ẩn số. Do đó là mình hy vọng là các đội đều cố gắng hết mình trong cái ngày cuối cùng để mà có thể giành lấy chiến thắng cuối cùng. Phải xếp cái bản đồ này theo một cái cách nào đó nhưng mà vẫn chưa xếp được. Để mình tìm ra một cái gì nào? Để tìm được cái địa điểm của ngày hôm nay. Dù cho khó khăn thế nào mà bọn em tinh thần vẫn rất là cao. Mình đi được đến đâu rồi? Thì vẫn theo cái manh mối của ban tổ chức là xếp được cái hình này thôi, nhưng mà xếp ở đêm qua này cũng chưa ra. Các bạn đã thử bao nhiêu cách rồi? Là nhiều cách rồi chị ơi, nhưng mà kết quả hình như vẫn như thế. Một số đội đã bắt đầu đi rồi thì tinh thần của mình lúc này như thế nào? Có cảm thấy quá lo sợ không? Không, tinh thần thì cũng nắm bắt xung quanh lắm, thì cũng mới nghe chỉ có một đội ra đi thôi nên vẫn còn 2 suất nữa nên tụi mình vẫn rất là lạc quan. Và đội xuất phát đầu tiên mà nhóm Easy vừa nhắc đến đó là đội chưa nghĩ ra. Các bạn đã gửi kết quả cho ban tổ chức lúc 4 giờ sáng. Thanh Hà rất vui được gặp lại quý vị và các bạn trong chương trình 1001 điểm đến thú vị. Thưa các bạn, đội chưa nghĩ ra mà Thanh Hà đã đồng hành trong suốt ngày hôm qua. Thì các bạn đã là đội đầu tiên và hiện giờ thì các bạn đang lên bến thuyền. Chúng ta hãy cùng theo các bạn để xem là cuộc hành trình hôm nay có những gì thú vị nhé các bạn. Điểm đến đầu tiên mà các bạn chọn đó là Hòn Sầm. Điểm đến thứ hai là Hòn Thị. Còn về lý do vì sao các bạn đến Hòn Sầm, chúng ta cùng nghe giải thích nhé. Cái bản đồ á, thì nó sẽ có hai mặt là một mặt trắng và một mặt vàng. Thì ở mỗi mặt á, nó đều có những cái đường màu xanh và những cái đường màu đỏ như thế này. Và trong cái gợi ý của ban tổ chức thì nó có nói là đi theo hướng dẫn của một vị thần sắc màu. Thì ở đây đội của em đã tìm theo dấu vết của những cái đường màu xanh như thế này. Và sau một đêm á, thì đã có được cái hướng giải. Đầu tiên thì mình sẽ gấp làm tư trước. Khi mà xếp được tới như thế này thì ta thấy ở đây có một cái đầu lâu và hướng bên này sẽ có một cái la bàn. Và tiếp tục thì để khớp cái đường màu xanh dưới này với đường màu xanh ở trên thì ta sẽ gấp lên, gấp xuống và gấp lên nữa. Và bên này ta làm ở dưới ta cũng làm tương tự như vậy. Thì sẽ được hình một cái hòn đảo. Một cái hòn đảo lớn như thế này và có hai hòn đảo nhỏ ở đây. Thì khi ra được cái hình hòn đảo này rồi mới đội của bên em mới tìm trên Google Maps. Siêu nhân chuối, các bạn đã tìm ra được đáp án của ngày hôm nay chưa? Bọn em cũng đã tìm ra được đáp án rồi, nhưng mà còn cái đường đi chi tiết ở cái nơi đó thì bọn em vẫn đang tiếp tục giải. Mình tìm ra được đáp án rồi, tức là mình biết được điểm đến và báo ban tổ chức chưa? Bọn em báo rồi, nhưng mà do báo sau nên bây giờ thì đội phải đi ở thứ 6. Tinh thần của tụi mình lúc này như thế nào? Tinh thần thì mọi người nhìn phờ phạc thế thôi, nhưng mà khi đi thì tất cả mọi người sẽ đồng lòng quyết tâm là chiến thắng. Còn tinh thần của những bạn trẻ R này thì sao?
Tinh thần của team lúc này là cũng hơi là bi quan chút. Trong khi RN và các đội khác đang chờ đến lượt mình xuất phát, thì đội chưa nghĩ ra đã kết thúc hành trình dài 20 phút trên biển, bắt đầu từ cảng Đá Chồng để đến với Hòn Sâm. Nằm lặng lẽ giữa những hòn đảo xanh, Hòn Sâm là một đảo nhỏ rộng 8,3 hecta, mang vẻ hoang sơ tự nhiên, có dáng đẹp với nhiều ghềnh đá ngoạn mục. Một điểm thú vị khác của Hòn Sâm là bãi cát trắng nằm giữa hai ngọn núi nhỏ cùng hàng loạt những hòn đảo xanh bao quanh. Một bên là bãi cát nhìn về Nha Trang, mặt bên kia là đá Lô Nhô nhìn về Hòn Thị. Trở lại với đội chưa nghĩ ra, các bạn đang tìm đường đến Hòn Thị, địa điểm thứ hai mà các bạn tìm được trong lộ trình hôm nay. Cuối cùng thì Phương Thảo, RN và một số đội khác cũng đã xuất phát. Vì nằm trong nhóm sau nên các bạn ấy phải di chuyển cùng xe với nhau. Nhưng như ban tổ chức đã bật mí thì trước hay sau không quá quan trọng, bởi vẫn còn nhiều điều thú vị đang chờ các bạn trong cuộc hành trình. Chẳng hạn như là vượt biển đến với Hòn Thị bằng bè như thế này. Và chúng ta cũng chờ xem đội chưa nghĩ ra sẽ làm như thế nào đây. Đội chưa nghĩ ra chia nhau lên hai bè. Điểm xuất phát ban đầu là Hòn Sâm và các bạn phải đến Hòn Thị cách đó hơn 1 km. Nhưng đội chưa nghĩ ra khá lúng túng trong việc chèo bè. Vì thế mà hai bè đã có hai hành trình khác nhau và đi xa hơn đoạn đường mà các bạn phải đi rất nhiều. Quả là một thử thách thể lực và tinh thần đồng đội thú vị. Phương ơi, hồi nãy thì đội mình khi mà chèo bè qua bên đây thì bạn có cảm thấy thú vị không? Rất thú vị. Đó là một cái thử thách thể lực và thử thách gọi là làm việc với đồng đội. Thì phần lớn mọi người chưa bao giờ chèo thuyền thì với Phương thấy vậy. Phương ngày xưa đã có kinh nghiệm chèo thuyền rồi, thành ra có chút kinh nghiệm và bằng cách là dùng tiếng hô để mà đi sang cho nhanh và đã đạt được. Nói chung đó là một thử thách cũng rất là hay. Hồi nãy thì Hà thấy các bạn là người thì hô là 2, 3, người thì hô là 1, 2, 3 là đoạn hết cả một cái. Vâng, cái hô hãy nhất đó là 12 triệu. Wow. Và massage. Em cảm thấy rất là mệt, nhưng mà qua đó em mới hiểu được team là như thế nào. Em cảm thấy con gái cũng thật là tuyệt. Hot Issue đến Hòn Sâm ở vị trí thứ hai và các bạn trẻ cũng đã nhanh chóng tìm cho mình đủ mái chèo và bè để vượt biển. Cách Hot Issue khoảng 15 phút, các đội Easy, HAH, RN và nhiều đội khác cũng đã đến nơi. Tại nơi tập kết bè, không khí rất vui khi các bạn tập trung khá đông chờ bè về. Và tại đây cũng theo thứ tự đến trước đến sau, các bạn được chọn bè xuất phát.